này chị. Cái cây của nó mặt lên đây. Mặt lên để sang cả kia. Làm cái chán này. Xuống đấy, xuống này. Lấy chào cô. To rồi. Bằng bàn tay. Bằng quả to hết đi. Này xuống. Tay tím bằng to. Nhỏ chưa? Đây là tay tím. Đây là tí xinh lên một lá này con. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1. Cho một quả bé này nhé. Lên nhé. Đây, rồi. Đấy, quay thì quay đi. Đó là mình nó quay. Ô, kéo mà em đi lại. Nói đi, ở dưới quê.
Đây, 5 quả. Ăn liền luôn đi. Ngoài thịt thôi sang mua cho ra đeo khẩu trang. Thôi em đừng khẩu. Ơ chị ơi hết rồi, không còn nữa ạ? Vâng em hết rồi. Bây giờ em mà chị em này chị 80 này. Đâu nó nhìn bánh, nó nhìn quả, có nhìn thấy đâu. Nhiều mà nó hết rồi còn đâu. Em thấy ngon đi. Em tấn. Chọn vào nào chứ. Ăn thử miếng. Mình mua 5-6 quả nhưng mà nó bán có 3 quả thôi thì về mình chẳng đủ cái việc của mình nhỏ đỏ hết. Còn mỗi quả rất sợ đấy. Thôi nhà con ăn này. Đấy, đó là ngọt luôn. Mua gì nữa? Ngọt mà. Chỉ có mình chỉ bán đúng 3 quả ngọt ra đấy ạ. Đi của chơi danh. Đi của chơi gắt. Thì ăn thử để ăn đi. Ăn đi. Mình làm gì nữa? Ngọt thật đi. Thôi nó trời nắng này. Để 2 hôm nữa còn nữa. Nó cứ đấy. Không bị nản đâu. Chả ngon đâu cô. Chả. Để cho ràng. Một cứng rồi. Một cứng á. Không chắc để đấy. Chị ông gieo vào, nắng lên rồi, hỏng mắt đấy. Đâu nắng đâu ba. Gieo vào không? 70 quả. Chiều 50. Cho chị rồi. Đèn cơm.
Rồi ôi đang đi khách hàng của mẹ đây này. Đi đâu ấy? Đi trả quà cho khách hàng. Mỏi chân. Đầu gối đau. Nè, đau mà. Chỗ mổ đóng đinh. Mổ tháo đinh rồi nhưng mà mổ tháo đinh rồi vẫn. Rồi đâu? Đâu kìa.